Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nghĩa Miền Tây. Lại là mình đây, nhà trồng được cây màu gào, nở rất là nhiều hoa luôn á các bạn. Thì nói đến hoa màu gà thì cũng có rất là nhiều bài thơ, như bài thơ về hoa màu gà. Một hôm chú gà trống lang thang trong vườn hoa, đến bên hoa màu gà ngơ ngác nhìn không chớp. Bỗng gà kêu hoảng hốt, lạ thật các bạn ơi, ai lấy màu của tôi cắm lên cây này thế. Hoặc tác giả Nguyễn Cơ cũng có bài thơ rất là hay: ngạo nghễ trong vườn hoa, tô thắm buổi chiều tà, hoa màu gà khoe sắc, xuân về muôn hoa nở, không rực rỡ kiêu sa, vì ý xuân chan hòa, thương đời góp màu hoa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của mình nha. Chúc các bạn có một mùa xuân thật ấm áp, hạnh phúc nha. Xin chào và hẹn gặp lại.